Hãy tưởng tượng một buổi sáng năm 2026, bạn bước ra khỏi nhà, định nổ mấy con xe xăng thân yêu, nhưng rồi nhận ra, ồ, bị cấm rồi. Và bạn buộc phải mua xe điện. Lúc đó bạn sẽ chọn hãng nào? VinFast, niềm tự hào Made in Việt Nam, hay Honda, cái tên đã gắn bó với gia đình bạn mấy chục năm? Trong video này, mình sẽ phân tích lý do vì sao, nếu kịch bản đó xảy ra, đa số người Việt sẽ nghiêng về Honda hơn là VinFast, dù VinFast là thương hiệu Việt. Và tin mình đi, câu chuyện này không hề đơn giản như bạn chỉ nghĩ về giá rẻ hay thương hiệu mạnh đâu nhé. Từ chuyện niềm tin thương hiệu, chất lượng xe, dịch vụ hậu mãi, cho tới những pha tự bắn vào chân của VinFast. Giờ là lúc ngồi xuống thư giãn đi, pha ly cà phê và chuẩn bị nghe tôi bóc từng lớp sự thật nhé. Không né, không vòng vo, đúng chất kênh nhất thế giới. À, anh chị em đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video cực hay tiếp theo. Bối cảnh và chính sách cấm xe xăng 2026. Để hiểu tại sao Honda có lợi thế trong cuộc chiến xe điện sắp tới, chúng ta phải biết rõ cái nền của trận chiến này. Và nền đó chính là một cú quyết định lịch sử, chỉ thị 20. Theo lộ trình mà Bộ Giao thông Vận tải từng đề xuất, từ 2026, nhiều đô thị lớn sẽ cấm xe máy xăng. Điều này có nghĩa là các phương tiện chạy xăng không được lưu thông ở khu vực trung tâm. Người dân buộc phải chuyển sang xe điện hoặc các phương tiện xanh khác. Ngày 12 tháng 7 năm 2025, Thủ tướng ký chỉ thị số 20. Ngày 1 tháng 7 năm 2026, cấm toàn bộ xe máy xăng trong vành đai 1, Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng. Ngày 1 tháng 1 năm 2028, mở rộng sang vành đai 2 và bắt đầu hạn chế ô tô cá nhân chạy xăng dầu. Ngày 1 tháng 1 năm 2030, vành đai 3 áp dụng cho tất cả phương tiện cá nhân dùng nhiên liệu hóa thạch. Nghe timeline thôi đã thấy mùi dẹp luôn lịch sử quay SH Vision rồi. Tức là chỉ còn chưa đầy một năm nữa, hơn 6 triệu xe máy xăng ở Hà Nội sẽ bị tống cổ ra khỏi trung tâm. Còn SH anh mới mua 80 triệu, xin lỗi, sang năm có khi anh mang ra làm chậu cây cảnh. Và khi cánh cửa của xe xăng đóng lại, cánh cửa xe điện mở ra. Nghe thì tưởng VinFast sẽ nắm lợi thế, nhưng thực tế, trong bối cảnh này, thị trường sẽ cực kỳ sôi động và khốc liệt, từ các thương hiệu nội địa như VinFast, đạt bay đến các ông lớn quốc tế như Honda, Yamaha, thậm chí cả các hãng Trung Quốc như BYD. Riêng Honda, họ đã công bố kế hoạch bán xe máy điện tại Việt Nam từ năm 2025, với mục tiêu chiếm thị phần nhanh nhờ mạng lưới đại lý sẵn có. Điều này đặt VinFast, dù đang đi trước, vào thế phải phòng thủ và cạnh tranh khốc liệt. Và hãy nhớ, người thắng không phải là hãng Việt hay hãng ngoại, mà là hãng chiếm được niềm tin và trải nghiệm tốt nhất cho người dùng. Đây mới là trận chiến thật sự, và phần tiếp theo tôi sẽ phân tích 5 yếu tố then chốt nhất để lý giải vì sao nhiều người có thể chọn Honda hơn nhé. Wow! 1. Niềm tin và thương hiệu lâu năm. Honda là một trong những thương hiệu gắn bó lâu đời nhất với người Việt. Từ những năm 90, cụm từ xe Honda gần như đồng nghĩa với xe máy. Honda đã ở Việt Nam hơn 25 năm. Tôi cá với anh chị em đang xem video này, ông bà, bố mẹ và cả bạn ít nhất một lần từng dùng xe Honda. Người Việt thậm chí còn có câu cửa miệng, xe gì cũng được, miễn là Honda. Hơn 25 năm bán xe máy ở Việt Nam, Honda đã cắm rễ sâu như cây đa đầu làng. Từ phố cổ Hà Nội đến hẻm nhỏ Sài Gòn, đâu đâu cũng thấy logo cánh chim này. Honda không chỉ bán xe, họ bán cả ký ức. Ai mà chẳng từng ngồi sau chiếc Dream của bố chở đi học, hay con quay cà tàng của anh shipper chở cả thế giới trên yên. Tâm lý này sẽ không biến mất khi chuyển sang xe điện. Bởi lẽ, ai cũng tin vào độ bền, dịch vụ và phụ tùng của Honda. Đi từ Hà Giang xuống Cà Mau, hỏng xe giữa đường, chỉ cần tìm cái biển đỏ hét Honda là xong. Với Honda, dịch vụ hậu mãi không phải khái niệm cao siêu, nó là cái tiệm sửa xe quen đầu ngõ. Và đây là điểm quan trọng, Honda không ngồi chờ 2026 mới bắt đầu, họ đã ra mắt xe máy điện sản xuất tại Việt Nam rồi. Tháng 3 năm 2025, Honda Việt Nam giới thiệu Icon E, mẫu xe điện đầu tiên sản xuất tại nhà máy Vĩnh Phúc. Giá chưa đến 30 triệu đồng, chưa pin, tốc độ khoảng 49 km/h, quãng đường 50 km, pin tháo rời dễ sạc.
Xe chính thức bán từ tháng 4 năm 2025 và Honda còn tuyên bố ra mắt 10 mẫu xe điện toàn cầu trước 2026, 30 mẫu trước 2030. Nói cách khác, Honda không chờ 2026 mới nhập cuộc, họ đã chơi rồi và chơi nghiêm túc. VinFast thì sao? Tất nhiên họ có xe điện, nhưng xét về độ ăn chắc mặt bền và mạng lưới, Honda đang dẫn điểm. Mới xuất hiện từ 2018, nghĩa là chưa tới 10 năm tuổi nghề. Trong khi Honda đã có hàng chục năm ăn nằm với thị trường Việt, hiểu từng thói quen mua xe, từng nỗi sợ hỏng vặt của dân mình. VinFast thì vẫn đang học cách để người Việt tin tưởng lâu dài. Hai, công nghệ và chất lượng sản phẩm. Về công nghệ, Honda không phải tay mơ. Honda đã thử nghiệm xe điện ở nhiều thị trường từ Nhật Bản, Ấn Độ, Indonesia đến châu Âu. Họ có sẵn hệ thống pin tháo rời, đổi pin nhanh và công nghệ tối ưu hóa tuổi thọ pin. Điểm mạnh của Honda: pin ổn định, ít chai, tuổi thọ cao. Tiết kiệm điện, vận hành mượt. Thiết kế quen thuộc, dễ điều khiển. VinFast lại đi theo hướng pin thuê hoặc mua đứt. Mỗi gói pin có thông số khá tốt, nhưng vẫn gặp phàn nàn về việc pin hao nhanh hơn dự kiến, dịch vụ đổi pin chưa phủ đủ. Khi người tiêu dùng đặt lên bàn cân, họ sẽ so. Honda ổn định, bền, bảo trì dễ. VinFast mới, hiện đại nhưng cần thời gian chứng minh. 3. Hạ tầng và dịch vụ sau bán. Khi nói về xe máy ở Việt Nam, ngoài giá và mẫu mã, yếu tố sửa ở đâu cho nhanh cực kỳ quan trọng. Và đây là lý do hạ tầng dịch vụ của Honda giống như chiếc ô bảo hiểm cho người mua xe điện. Hiện tại, Honda Việt Nam có hơn 800 cửa hàng hết trải dài 63 tỉnh thành, chưa kể hàng nghìn đại lý ủy quyền và tiệm sửa xe quen đã quá rành xe Honda. Điều này có nghĩa là, từ trung tâm Hà Nội đến một xã vùng núi Lào Cai, bạn vẫn dễ dàng tìm được chỗ sửa xe Honda. Với xe điện, khi xảy ra trục trặc về điện tử, động cơ hoặc pin, thời gian khắc phục nhanh hay chậm sẽ quyết định trải nghiệm người dùng. Honda có lợi thế cực lớn, họ chỉ cần đào tạo kỹ thuật viên ở các head để thêm kỹ năng sửa xe điện, không phải xây lại cả hệ thống từ đầu. VinFast đầu tư mạnh vào hệ thống trạm sạc, hiện có hơn 150.000 cổng sạc trên toàn quốc, bao gồm cả ô tô và xe máy điện. Tuy nhiên, phần lớn tập trung ở thành phố lớn, khu dân cư, bãi gửi xe chung cư. Ở nông thôn hoặc miền núi, trạm sạc VinFast ít hơn rất nhiều, và nếu pin hoặc hệ thống điện bị lỗi, bạn vẫn phải đem xe về trung tâm bảo hành lớn. Nghĩa là VinFast mạnh về nạp năng lượng, nhưng chưa mạnh bằng Honda về sửa chữa và bảo dưỡng. Đó là chưa kể đến, xe điện VinFast vẫn đang gặp nhiều phản ánh. Pin xuống nhanh. Quãng đường thực tế ngắn hơn quảng cáo. Trời mưa to hoặc ngập sâu, thôi xong, xin cáp cứu hộ. Honda là hãng toàn cầu dây chuyền sản xuất tiêu chuẩn Nhật, xe nào ra cũng phải qua hàng trăm bài test khắt khe. Còn VinFast, nhiều sản phẩm bị phản ánh là ra mắt trước, sửa sau. Tức là vừa bán vừa cập nhật lỗi, mà người dùng chính là beta tester miễn phí. Wow. Người Việt quen với việc mua xe xài chục năm chứ không phải 2 đến 3 năm đổi xe. Mà muốn như vậy, thì độ bền là yếu tố số 1. Trong khi VinFast vẫn đang chứng minh mình đáng tin, Honda thì khỏi cần chứng minh. Vì ở Việt Nam, xe Honda hỏng ít đến mức tiệm sửa còn chán. Honda vốn đã có kho phụ tùng cực kỳ rộng, từ ốc vít nhỏ nhất tới động cơ nguyên khối. Khi xe điện Icon Air và các mẫu mới ra mắt, Honda chỉ cần bổ sung thêm pin mạch điều khiển, động cơ điện vào kho này. VinFast có hệ thống cung ứng riêng nhưng phụ tùng đặc thù chỉ có ở trung tâm VinFast, ít cửa hàng bên ngoài bán. Tâm lý người Việt, xe hỏng mà phải chờ đặt phụ tùng cả tuần thì mệt lắm. Đây chính là rào cản tâm lý khiến nhiều người ngại chọn hãng mới. Người Việt có thói quen ghé hết định kỳ hoặc ra tiệm quen để bảo dưỡng. Khi chuyển sang xe điện, họ sẽ tự nhiên tìm đến nơi quen thuộc, và đó chính là head Honda. Với VinFast, nếu khách chưa từng dùng sản phẩm của họ, việc thay đổi thói quen này sẽ khó hơn. Khi hai hãng bước vào kỷ nguyên xe điện, VinFast có thể tự hào với mạng lưới trạm sạc khắp cả nước, nhưng Honda lại có vũ khí bí mật, mạng lưới sửa chữa và bảo dưỡng phủ khắp mọi miền. Mà ở Việt Nam, chuyện xe bền hay không chỉ xếp sau chuyện lúc hỏng sửa được ngay. Đây là yếu tố cực lớn ảnh hưởng tới quyết định mua.
4. Giá và chiến lược sản phẩm. Khi nói tới xe điện, giá bán luôn là yếu tố quyết định. Và nếu Honda chơi đúng chiến lược, họ hoàn toàn có thể hạ gục VinFast ở phân khúc xe máy điện. 1. Chiến lược giá của Honda. Honda thường áp dụng chiến lược giá dễ tiếp cận, giữ giá trị lâu dài. Ví dụ, dòng Honda Vision quay giá ban đầu hợp lý, bán lại ít mất giá. Với xe điện, Honda có thể định giá ngang hoặc thấp hơn một chút so với VinFast, nhưng nhấn mạnh vào chất lượng nhật và tiết kiệm lâu dài. Mẫu Honda M1E ra mắt ở châu Âu giá khoảng 1.000 đến 1.200 euro, 26 đến 31 triệu Việt Nam đồng. Nếu đưa vào Việt Nam sản xuất lắp ráp nội địa, giá có thể xuống mức 20 đến 25 triệu Việt Nam đồng, cạnh tranh trực tiếp với VinFast Felix và Evo. Hai, chiến lược sản phẩm đa phân khúc. Honda vốn nổi tiếng không rẻ, nhưng lại có chiến lược giá khôn ngoan. Họ sẽ tung ra nhiều phiên bản, từ phổ thông đến cao cấp, để phù hợp túi tiền nhiều nhóm khách hàng. Honda có thể đi theo chiến lược đánh từ dưới lên. Phân khúc giá rẻ, 15 đến 20 triệu Việt Nam đồng, xe điện đô thị nhỏ gọn, pin rời dễ sạc tại nhà, đánh vào nhóm học sinh, sinh viên. Phân khúc tầm trung, 20 đến 30 triệu Việt Nam đồng, thay thế trực tiếp các dòng Vision, Airblade, hướng tới dân công sở, hộ gia đình. Phân khúc cao cấp, trên 40 triệu Việt Nam đồng, mẫu xe điện phong cách thể thao, pin dung lượng cao, cạnh tranh với VinFast theo, dành cho khách hàng thích công nghệ. Cách tiếp cận này giúp Honda bao phủ toàn bộ thị trường, từ học sinh, sinh viên, công nhân, tới dân văn phòng, người có thu nhập cao. VinFast hiện đang tập trung phân khúc tầm trung và cao cấp 20 đến 50 triệu Việt Nam đồng và chủ yếu là xe điện hoàn toàn. Điều này có thể bỏ lỡ nhóm khách hàng muốn xe điện nhưng ngân sách hạn chế. Nếu Honda chiếm lĩnh phân khúc phổ thông trước, VinFast sẽ phải giảm giá hoặc ra mẫu mới để giữ thị phần. Ba, gói pin và chi phí vận hành. VinFast đang áp dụng mô hình thuê pin, giúp giá xe rẻ hơn ban đầu nhưng tạo chi phí hàng tháng. Honda có thể bán pin kèm xe để khách không phải trả thêm phí hàng tháng hoặc cung cấp tùy chọn thuê, mua linh hoạt. Pin Honda có thể hợp tác sản xuất nội địa hoặc nhập khẩu linh kiện nhằm giảm giá thành và dễ bảo hành. Chi phí vận hành sẽ được nhấn mạnh, sạc rẻ, bảo dưỡng ít, pin bền lâu hơn. 4. Thời điểm ra mắt và ưu đãi. Nếu chính phủ cấm xe xăng vào 2026, Honda có thể ra mắt rầm rộ từ 2025 để chiếm thị phần sớm. Khuyến mãi mạnh giai đoạn đầu, tặng pin hoặc tặng gói sạc miễn phí, hỗ trợ trả góp 0%, bảo hành pin 5 đến 7 năm. Chiến thuật này đánh thẳng vào tâm lý chuyển đổi, người dùng đang lo lắng bỏ xe xăng thì Honda đưa ra lựa chọn giá hợp lý, thương hiệu uy tín. Nếu Honda áp dụng đúng chiến lược giá và sản phẩm, họ sẽ không chỉ cạnh tranh mà còn có thể vượt VinFast ở tốc độ chiếm thị phần. Vì trong một thị trường mới như xe điện, ai vừa hợp túi tiền, vừa đáp ứng được nhu cầu đa dạng, sẽ thắng. 5. Tâm lý tiêu dùng và rủi ro thương hiệu. Người Việt có tâm lý ăn chắc mặc bền. Với sản phẩm mới như xe điện, họ càng cẩn trọng hơn. Trong ngành xe, đôi khi quyết định mua không chỉ đến từ thông số kỹ thuật hay giá, mà còn nằm ở hai chữ, niềm tin. Honda có lợi thế vì chưa làm ai thất vọng quá lớn. Người Việt có xu hướng ưu tiên thương hiệu quen thuộc, đặc biệt là những hãng đã gắn bó lâu dài. Honda đã ở Việt Nam hơn 25 năm trở thành biểu tượng cho độ bền, tiết kiệm và dễ sửa chữa. Khi xe điện dần thay thế xe xăng, người tiêu dùng vẫn muốn chuyển đổi trong vùng an toàn, tức là chọn một hãng họ đã tin tưởng. Xe máy Honda có hình ảnh bền bỉ, tiết kiệm, giữ giá trong tâm trí nhiều thế hệ. Khi ra mắt xe điện, Honda thừa hưởng ngay uy tín này, giảm bớt lo lắng về độ bền pin hay chất lượng linh kiện.
hiệu ứng truyền miệng. Người mua đầu tiên hài lòng kể lại cho người quen lan tỏa nhanh. Đây là thứ VinFast phải mất nhiều năm mới xây dựng được. VinFast thì vừa thành công ở mảng ô tô điện vừa có một số sự cố gây tranh cãi, nên trong mắt một số khách hàng, thương hiệu vẫn chưa an toàn 100%. VinFast là thương hiệu mới, xe điện lại là công nghệ chưa quá quen với đại đa số người Việt. Một số yếu tố ảnh hưởng tâm lý khách hàng. Giá xe biến động hoặc chính sách thuê pin thay đổi gây hoang mang. Phản ánh từ người dùng về lỗi kỹ thuật, thời gian bảo hành kéo dài. Tin tức tiêu cực lan nhanh trên mạng xã hội, ảnh hưởng mạnh hơn với thương hiệu trẻ. Khi rủi ro này xuất hiện, người tiêu dùng sẽ dễ quay sang lựa chọn an toàn là Honda. Xe điện vẫn còn là trải nghiệm mới với nhiều người Việt. Khách hàng thường không muốn mạo hiểm số tiền lớn cho một hãng họ chưa chắc chắn. Honda nhờ uy tín lâu năm có thể trấn an tâm lý này, giúp người mua cảm thấy ít rủi ro hơn. Khi thị trường chuyển dịch sang xe điện, yếu tố công nghệ là quan trọng. Nhưng trong tâm trí người Việt, niềm tin và sự quen thuộc đôi khi lại là lý do cuối cùng khiến họ chọn Honda thay vì VinFast. Như vậy, nếu chính phủ thực hiện lệnh cấm xe xăng vào năm 2026, lựa chọn giữa Honda, VinFast hay bất kỳ hãng xe điện nào khác sẽ không chỉ là câu chuyện công nghệ mà còn là niềm tin, giá trị thương hiệu và chiến lược tiếp cận thị trường. Honda có lợi thế về uy tín lâu năm, mạng lưới bảo hành rộng khắp và tâm lý an toàn của người tiêu dùng. Trong khi đó, VinFast dù là thương hiệu trẻ, vẫn có cơ hội nếu cải thiện chất lượng sản phẩm, ổn định chính sách và chinh phục lòng tin khách hàng. Còn bạn thì sao? Nếu phải chọn mua xe điện vào năm 2026, bạn sẽ chọn Honda hay VinFast? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé! Nếu thấy video này hữu ích, đừng quên like để ủng hộ, chia sẻ để bạn bè cùng biết và đăng ký kênh Nhất Thế Giới để không bỏ lỡ những video phân tích thú vị tiếp theo nhé. Cảm ơn các anh em đã xem đến cuối video. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo.